là đấng từ bi vai thương xót. Chúa là đấng nhân hậu và hay xót thương. Chúa là hồn tôi hãy, toàn thân tôi hãy chúc tụng danh thánh người. Chúc tụng Chúa đi, hồn tôi hãy, chưa khá quên mọi ân huệ của người đã ban. Chúa là đã thứ tha ngàn tội lỗi, phần người Chúa đã chữa lành mọi khuyết tật. Chúa đã cứu người khỏi huyệt sâu, Chúa đã bao bọc với lượng hài hà của người. Chúa là chẳng xứ ta, chẳng tra bao, dù ta mang những lỗi lầm phạm đến người. Chúa là đấng luôn giàu từ bi, Chúa vẫn yêu thương nhân hậu và chậm bất bình. Chúa là đông đoài cách xa ngàn vạn ly, tội ta Chúa ném xa tận chân trời. Chúa hằng du thương kẻ tôn kinh, như cha chánh lòng vô về đoàn con cái mình.